Đây là cái món tàu hũ mình cuộn, tàu hũ ki ha. Tàu hũ ki mình cuộn với lại nấm kim châm, mình sốt chua ngọt để chua cay nè các bạn. Để mình ăn thử nó như thế nào nha các bạn. Bây giờ thì gia vị của nó hòa quyện rất là vừa ăn các bạn ha. Tàu hũ của mình thì nó bùi béo ha, còn cái phần nấm thì nó ngọt, mà cái vị nó thì hơi chua chua nè các bạn, cay cay ha. Rất là vừa ăn cũng rất là bà lạ miệng các bạn, ăn cũng rất là bắt cơm. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là tàu hũ ki cuộn nấm kim châm ha. Mình sốt chua ngọt nha các bạn, chua cay nha các bạn. Trước tiên ở nguyên liệu thì mình sẽ có một miếng tàu hũ ki tươi nè ha. Có chỗ thì còn gọi là dán đậu của các bạn, hoặc là phù trúc ha, cũng tùy theo dùng mà người ta gọi. Còn đây là cái một cái bịch nấm kim châm này các bạn, mình đã rửa qua nước muối sơ rồi ha. Còn đây là mấy công hẹ để dành mình cuột á các bạn, mình bó lại, mình cuột, mình cố định cho nó đừng có bị văng cái miếng tàu hũ ki này của mình ra ha. Còn gia vị đi kèm thì mình sẽ có đây là ở đây là mình sẽ có đây là một chén nước cốt me nha các bạn. Đây là cái chén nước cốt me nè. Ở đây là bột ngọt nè, đường nè, muối nè. Đây là bột ớt. Đây là ớt tươi mình đã băm sẵn. Đây cũng là thêm một trái ớt tươi nữa nè các bạn. Nếu các bạn ăn cay nhiều thì các bạn có thể để ớt nhiều hơn ha. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp luôn cùng mình nha. Trước tiên thì chúng ta sẽ tách cái miếng tàu hũ ki này ra nha các bạn. Các bạn tách nó ra ha, đừng mà mình cắt cái miếng dừa mình cuốn đó các bạn. Các bạn có thể không dùng cái tươi này ha, thì các bạn có dùng cái miếng khô quá các bạn, người ta phơi khô quá ha. Đây, những cái miếng này thì các bạn có thể cắt nó ra nhỏ nhỏ như thế này nè các bạn, đặng vừa cái miếng mình cuốn nha. Nếu các bạn cắt hơi lớn hơn như vậy cũng được, thì mình cuốn thì nó hơi lớn. Các bạn cắt cho nó mới là nhiều thôi. Vậy là mình cuốn dừa đó các bạn. Dừa một cuốn như thế này ha. Các bạn cắt như thế này cho đến khi hết những cái miếng tàu hũ này của mình nha. Rồi bây giờ cái này thì mình cũng đã cắt xong rồi các bạn. Bây giờ tới phần nấm ha. Cái nấm kim châm này thì mình sẽ xé nó ra như thế này nè các bạn. Các bạn xé ra những cái miếng mình cho mình vừa cuốn vậy thôi ha. Đó các bạn. Các bạn xé như vậy ra cho đến hết những cái nấm của mình nha. Rồi bây giờ những cây nấm mình cũng đã xé xong ra như thế này luôn rồi nè các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đi cuốn nó nha. Rồi bây giờ trước khi mình cuốn nó ha, thì mình sẽ đi nhúng
những cái lá hẹ này nè các bạn ha. Những cái lá hẹ này mình sẽ đi nhúng với lại trụng với lại nước sôi cho nó héo lại nha các bạn. Rồi bây giờ những cái lá hẹ mình cũng đã trần qua dưới nước sôi rồi nè các bạn thấy nó héo ha. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình sẽ cuốn nha các bạn. Mình sẽ cho nó qua đây luôn. Một lát nữa mình để cuốn ha. Mình sẽ cuốn nha các bạn. Đây là một cái miếng này nè. Cái này thì mình cuốn rất là dễ. Các bạn cứ thế như thế này là các bạn cuốn thôi, không có gì hết nè, như thế này là được rồi đó các bạn. Giờ một cọng hẹ mình sẽ cuột vô đây ha. Rồi như thế này thì đã xong một cuốn rồi nè các bạn. Các bạn cuốn như thế này ha, cho đến hết những cái phần tàu hũ của mình với lại nấm của mình là xong đó nghe các bạn. Mình đã cuốn xong rồi nè mọi người ha. Giờ bắt đầu mình sẽ đem đi chiên đó nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên cho nóng, mình cho dầu vô để mình chiên nha các bạn. Các bạn hơi cho nhiều dầu một xíu nha. Khi mà giờ cái chảo của mình nóng á, thì mình chế dầu vô, dầu nó rất là màu nóng nha các bạn. Rồi bây giờ dầu của mình nó đã nóng rồi nè, các bạn thấy dầu nó đã sôi lên ha. Bây giờ mình sẽ cho nó vào đây để mình chiên nha. Mình chiên cái này thì nó rất là mau các bạn. Các bạn chỉ cần chiên cho cái phần tàu hũ kia của mình nó vừa vàng là được rồi ha. Chứ mình không cần chiên cho nó vàng quá, vừa vàng tới là được. Rồi bây giờ mình đã chiên cho những cái nấm này nó vàng rồi nè các bạn ha. Cái phần tàu hũ kỳ của mình thì nó cũng đã vừa vàng tới. Bây giờ mình sẽ gấp nó ra nha các bạn. Các bạn chiên như vậy cho đến khi nào hết những cái phần nấm của mình ha. Rồi trong thời gian mình chiên những cái nấm của mình ha, giờ mình sẽ làm cái nước sốt nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây là một cái chén này nè các bạn. Mình sẽ sử dụng một cái chén nước cốt chanh, nước cốt me ha. Mình sử dụng cái muỗng nhỏ này, cái muỗng mình ăn sữa chua các bạn. Mình sẽ sử dụng một muỗng muối ha, nửa muỗng bột ngọt, và đường nha các bạn. Mình sẽ sử dụng 2 muỗng rưỡi đường, một muỗng cà phê ớt bột, và một ít ớt băm luôn nha các bạn. Giờ mình sẽ quậy lên cho nó tan đường ha. Các bạn nêm nó thử coi nó, các bạn quậy cho nó tan hết đường đi. Rồi các bạn nêm thử coi nó vừa ăn hay chưa ha. Nếu mà vừa ăn rồi thì thôi, còn các bạn nếu mà chưa vừa ăn thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo, tùy ý của mỗi mình. Bây giờ cái chén nước sốt của mình là gì thì nó đã được rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ đi thắng nó ha.
Mình sẽ sử dụng lại cái chảo mình chiên hồi nãy nha các bạn. Cái chảo hiện giờ nó cũng đang còn nóng nè. Mình sẽ cho vô đây một muỗng dầu ăn thôi. Và cái chén nước sốt me này nè các bạn, mình sẽ cho nó vô đây. Nó hơi lạc đó các bạn. Mình sẽ cho vô đây một xíu nước tương ha. Mình cho khoảng một muỗng canh nước tương là được rồi đó các bạn. Và các bạn sẽ thắng cho nó kẹo lại ha. Các bạn làm cái nước sốt này nè, các bạn có thể chan lên cái phần bò hấu kỳ hồi nãy mình cuộn với nấm á, các bạn cũng có thể chan lên ha. Các bạn không có để thả nó vô đây sốt nó cho nó thấm luôn thì các bạn có thể chan nó lên đây. Còn mình thì một lát nữa mình sẽ để vô cái nước cái nấm cho nó vô đây luôn các bạn, cho nó thấm ha. Rồi bây giờ cái nước sốt của mình nó đã kẹo lại rồi đó các bạn, nó đã sệt lại ha. Mình sẽ cho cái phần này vô đây luôn. Mình để cho nó rút tất cả các gia vị vô đây ha các bạn, cho nó thấm vô ha. Thì nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Các bạn sốt cái này thì các bạn để lửa cho nó nhỏ thôi nha, đừng có quá lớn mà cũng đừng lên quá nhỏ. Đó, để cho nó lửa vừa vừa các bạn, để cho nó rút các cái gia vị vô trong cái phần nấm với lại tàu hũ kỳ của mình nha. Nó khô như thế này là được rồi nè các bạn. Rồi mình nêm lại thử coi nó vừa ăn chưa nha. Khẩu vị của mình gì thì nó đã vừa. Còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha. Giờ mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Và cái món nấm kim châm mình cuộn với lại tàu hũ ki sốt chua cay giờ thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo nha.